Từ hai bàn tay trắng lập nghiệp trở thành kỳ tài thương mại. 31 tuổi ngồi lên ghế chủ tịch tập đoàn niêm yết trẻ nhất. 32 tuổi trở thành người Trung Quốc đầu tiên ẵm trọn giải thưởng nhà sáng tạo trẻ thế giới. Thế nhưng thương trường như chiến trường, chỉ vì một câu nói lỡ buông ra để bảo vệ chút thể diện dởm, hắn đã tự đẩy mình vào chốn lao tù. Trong cơn giãy giụa tuyệt vọng trước cửa tử, hắn vung ra tới 495 tỷ nhân dân tệ, tương đương khoảng hơn 1.700 tỷ Việt Nam đồng để hiến tặng cho quốc gia. Nhưng chừng đó tiền vẫn không đổi lấy được một tấm kim bài miễn tử. Sinh mệnh của hắn chính thức bị kết liễu ở tuổi 40. Rốt cuộc đằng sau vụ án này là một trò chơi tàn khốc của đồng tiền hay là sự cắn xé của những thế lực quyền lực ngầm? Xin chào, mình là Chùm Tra Án, kênh chuyên bóc trần những hồ sơ án mạng có thật. Mình sẽ nỗ lực lên video đều đặn hàng tuần, đưa bạn xuyên qua những vụ án máu lạnh để nhìn thấu nhân tính và soi rọi những góc khuất của xã hội. Cái mác mưu tài sát nhân hay đâm thuê chém mướn có lẽ chúng ta đã thấy nhiều trên phim ảnh hay tiểu thuyết. Kịch bản quen thuộc luôn là một gã chủ mưu lắm tiền thuê sát thủ đi lấy mạng người khác nhằm mục đích triệt hạ kẻ ngáng đường hoặc giết người diệt khẩu. Nhưng nghệ thuật thì luôn bắt nguồn từ hiện thực. Ngoài đời thực, những vụ án vung tiền mua mạng người còn tàn khốc, không hề hiếm gặp, và những sự thật tanh mùi máu ẩn chứa bên trong thường khiến chúng ta phải kinh hãi đến tột độ. Hôm nay, câu chuyện mà mình và bạn sẽ cùng mổ xẻ chính là một vụ đâm thuê chém mướn như vậy. Dù sự việc đã trôi qua mười mấy năm, nhưng tình tiết nó lại ngoằn ngoèo, gay cấn và mang đậm màu sắc kịch tính. Quan trọng nhất, nhân vật trung tâm của vụ án này lại là một huyền thoại trong giới thương gia. Hắn tên là Viên Bảo Cảnh, kẻ được giang hồ kính nể gọi bằng cái danh Lý Gia Thành phương Bắc. Chỉ mất vài năm ngắn ngủi, từ hai bàn tay trắng hắn đã đạp lên đỉnh cao của danh vọng, ôm trọn khối tài sản lên tới hàng chục tỷ nhân dân tệ. Hắn từng chiếm trệ trên chiếc ghế chủ tịch tập đoàn niêm yết trẻ tuổi nhất toàn Trung Quốc. Đế chế thương mại do một tay hắn gây dựng, vươn vòi bạch tuộc ra khắp các ngành nghề, từ bất động sản cho đến công nghệ lõi, tầm ảnh hưởng len lỏi vào từng ngóc ngách của xã hội. Thế nhưng chính bản án đâm thuê chém mướn đã trực tiếp chặt đứt chuỗi ngày huy hoàng của gã cự phách thương trường này. Viên Bảo Cảnh chính thức bị thi hành án tử vào năm 2006. Ở phía ngược lại, nạn nhân bị sát hại trong vụ án là Uông Hưng, lại là một tinh anh của giới cảnh sát, người từng được vinh danh là thần thám cảnh giới. Chớ trêu thay, kẻ thù ác và nạn nhân lại từng là người anh em vào sinh ra tử. Điều này thực sự khiến người ta phải gai ốc tò mò. Rốt cuộc thứ lợi ích tàn khốc nào đã xé toạc tình huynh đệ, khiến họ trở mặt thành thù? Năm xưa, rốt cuộc chuyện quái quỷ gì đã xảy ra? Chùm Tra Án và bạn hãy cùng vặn ngược kim đồng hồ quay trở về điểm bắt đầu của mọi bi kịch. Đó là mùa hè năm 1985. Một chuyến tàu hỏa hướng thẳng về Bắc Kinh đã kéo hai thanh niên vốn xa lạ bước vào quỹ đạo của nhau. Bọn họ vạn vạn không thể ngờ cuộc hội ngộ định mệnh trên chuyến tàu ấy đã trói buộc số phận của cả hai bằng vô số sợi dây nghiệt ngã, trở thành ngã rẽ chí mạng nhất trong cuộc đời họ. Quay lại quá khứ, năm 1966, Viên Bảo Cảnh cất tiếng khóc chào đời tại một gia đình nghèo rất mồng tơi ở thành phố Liêu Dương, tỉnh Liêu Ninh. Hắn là con thứ ba trong một gia đình có 5 anh chị em. Dù gia cảnh bần hàn nhưng ngay từ nhỏ, Viên Bảo Cảnh đã nuôi một tham vọng cháy bỏng, dùng con chữ để đổi đời, và mục tiêu của hắn cực kỳ sắc bén, bằng mọi giá phải bước chân vào cánh cửa đại học ở thủ đô Bắc Kinh. Kỳ thi đại học năm 1983 kết thúc, thực chất điểm số của hắn không hề thấp, dư sức đậu vào rất nhiều trường đại học khác. Thế nhưng chớ trêu thay, chừng đó là chưa đủ để vươn tới Bắc Kinh, miền đất hứa mà hắn luôn khao khát. Chính sự chấp niệm điên cuồng này đã khiến hắn quyết định ôn thi lại. Trải qua 2 năm ròng rã dùi mài kinh sử, nếm mật nằm gai, cuối cùng vào năm 1985, giấc mộng của Viên Bảo Cảnh đã thành hiện thực. Hắn chính thức thi đỗ vào Đại học Tiếng Pháp Trung Quốc. Phải biết rằng vào thời điểm đó, giáo dục phổ cập vẫn còn là một thứ gì đó xa xỉ. Đại đa số thanh niên chỉ học hết cấp 3, tạt ngang học trung cấp hoặc đi làm công nhân kiếm cơm ngay lập tức. Những sinh viên học chính quy như Viên Bảo Cảnh thực sự là phượng mao lân giác. Đây là những cá nhân vô cùng quý hiếm, xuất chúng, trăm ngàn người mới có một. Huống hồ, ngôi trường hắn đỗ lại là một trường danh giá hàng đầu thủ đô. Chỉ nhìn vào điểm này thôi, người ta đã thừa hiểu Viên Bảo Cảnh mang trong mình một ý chí sắc lạnh, chắc chắn không phải là kẻ tầm thường. Ôm trọn hoài bão và kỳ vọng ngút ngàn về tương lai rực rỡ, Viên Bảo Cảnh tự tin xách hành lý bước lên chuyến tàu hỏa rẽ sóng về Bắc Kinh. Và chính trong chuyến đi định mệnh ấy, hắn đã va phải một người đồng hương cùng quê, Liêu Dương. Người thanh niên đó tên là Uông Hưng. Khoác trên mình bộ cảnh phục, dáng vẻ oai phong lẫm liệt của Uông Hưng đã khiến chàng sinh viên tương lai Viên Bảo Cảnh, người còn chưa bước qua cổng trường đại học, nảy sinh lòng ngưỡng mộ sâu sắc. Anh chủ động xách hộ hành lý, và thế là hai chàng trai trẻ bắt đầu trò chuyện với nhau. Suốt dọc đường, họ trò chuyện vô cùng tâm đầu ý hợp. Uông Hưng
sinh năm 1958, lớn hơn Viên Bảo Cảnh 8 tuổi. Năm 1976, anh từng hưởng ứng phong trào thanh niên trí thức về nông thôn để lao động sản xuất. 2 năm sau, vào năm 1978, anh thi đỗ vào một trường cảnh sát ở Đại Liên và sau khi tốt nghiệp thì gia nhập ngay đội cảnh sát hình sự thành phố Liêu Dương. Trên chuyến tàu, Uông Hưng hào hứng kể cho Viên Bảo Cảnh nghe những chiến tích phá án ly kỳ của mình. Viên Bảo Cảnh vành tai nghe, vô cùng thích thú. Có thể nói, thì với 4 năm tuổi nghề, bằng sự nỗ lực và một chút may mắn, Uông Hưng đã tạo dựng cho mình được chút số má trong giới cảnh sát Liêu Dương. Anh từng tham gia triệt phá hàng loạt trọng án, trong đó phải kể đến vụ trộm kho vũ khí Đăng Tháp hay vụ huyết án tàn sát dã man một gia đình 3 người. Đỉnh điểm là vào một đêm khuya, anh đã dũng cảm một tay không tấc sắc đối đầu và hạ gục thành công một tên côn đồ có súng. Chiến công đó đã mang về cho anh tấm huân chương nhì, khiến tên tuổi Uông Hưng nổi như cồn. Thời điểm ấy, bộ phim truyền hình trinh thám Mỹ Hunter đang làm mưa làm gió, thế nên người dân Liêu Dương đã ưu ái đặt cho anh một cái biệt danh là Hunter của Liêu Dương. Nhắc đến chuyến đi Bắc Kinh lần này, Uông Hưng lộ rõ vẻ tự hào trên khuôn mặt bởi anh vừa được chọn cử đi tu nghiệp 2 năm tại trường Đại học Công an Bắc Kinh. Nhìn người anh em mới quen đã có trong tay chút tiền đồ sự nghiệp, nội tâm Viên Bảo Cảnh cũng dấy lên một niềm rung động sâu sắc. Thực chất, hai thanh niên này có một điểm chung rất lớn. Sâu thẳm bên trong họ là một khát khao thành công đến tột độ, một ý chí vươn lên mãnh liệt để xuất nhân đầu địa. Khi chuyến tàu cập bến, hai người tạm biệt, không quên động viên và hẹn ước sẽ cùng nhau học hành thành tài tại mảnh đất thủ đô. Trong suốt 2 năm sau đó, Uông Hưng và Viên Bảo Cảnh thường xuyên hẹn gặp nhau. Uông Hưng cũng chính là người chứng kiến trọn vẹn những năm tháng sinh viên đầy cơ cực của Viên Bảo Cảnh. Để kiếm tiền trang trải sinh hoạt, Viên Bảo Cảnh gần như vắt kiệt mọi thời gian rảnh rỗi. Hắn nhận chép phạt bản thảo cho giáo sư, chép 1 vạn chữ mới đổi lấy 2 tệ bèo bọt, khoảng 7.000 Việt Nam đồng. Hắn còn nhận viết phong bì thư cho các doanh nghiệp lớn, hì hục viết cả 1.000 cái mới kiếm được 5 tệ, khoảng 17.000 Việt Nam đồng. Cứ kiên trì tích cóp từng đồng từng cắc như thế, cuối cùng Viên Bảo Cảnh cũng mua được một chiếc xe ba gác. Hắn bắt đầu lai lưng ra đạp xe giao hàng khắp các ngóc ngách của thành phố Bắc Kinh. Không chỉ chịu khó, Viên Bảo Cảnh từ sớm đã bộc lộ cái đầu làm kinh tế cực nhạy bén. Cứ đến dịp lễ Tết như Giáng sinh hay năm mới, hắn lại gom thiệp chúc mừng và bưu thiếp đem bán ngay trong trường. Cứ mỗi đợt nghỉ lễ từ quê lên, hắn lại vác theo đặc sản địa phương vào trường bán lại, nhẹ nhàng kiếm đủ tiền vé tàu hỏa khứ hồi. Lần nào gặp, Uông Hưng cũng trêu đùa: sau này làm ông chủ lớn, đừng có quên thằng anh em này đấy nhé. Thời gian thấm thoát thoi đưa, khóa tu nghiệp của Uông Hưng ở Bắc Kinh kết thúc. Anh xách hành lý quay về quê nhà Liêu Ninh. Hai người anh em bịn dịn chia tay, hẹn ngày tái ngộ. Chuyến chia ly ấy mang theo chút ngậm ngùi nhưng cũng ngập tràn những kỳ vọng về tương lai. Thế nhưng bọn họ có nằm mơ cũng không thể ngờ được, hơn 10 năm sau, kết cục của họ lại bi thảm và đẫm máu đến nhường ấy. Quay trở lại với Viên Bảo Cảnh, năm 1989, hắn chính thức tốt nghiệp. Với bản tính tự tin và sự liều lĩnh xông xáo, hắn xuất sắc chen chân được vào làm việc tại một ngân hàng ở Bắc Kinh. Ở thời điểm đó, đây chính là bát cơm vàng. Cùng lúc đó, hắn kết hôn với một cô gái gốc Bắc Kinh. Mới ngoài 20 tuổi, hắn đã an cư lạc nghiệp, cắm rễ vững chắc ở thủ đô. Thế nhưng Viên Bảo Cảnh nhanh chóng nhận ra cái công việc an nhàn ổn định mà bao người thèm khát ấy hoàn toàn không phải là đích đến cuối cùng của hắn. Năm 1992, Viên Bảo Cảnh đưa ra một quyết định táo bạo, ném bỏ bát cơm vàng, nộp đơn xin từ chức ngân hàng. Hắn chạy đến khu Hoài Nhu, Bắc Kinh và thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển thực nghiệp Tiến Hạo, cái tên mà sau này sẽ làm rung chuyển giới thương trường. Phải thừa nhận rằng Viên Bảo Cảnh có một đôi mắt nhìn người, nhìn việc cực kỳ độc đáo và thủ đoạn làm ăn vô cùng quyết đoán. Mặc dù công ty mới khởi nghiệp, vốn liếng eo hẹp và chẳng có lấy một mối quan hệ trong tay, nhưng hắn đã nhắm thẳng mục tiêu vào những kho báu bị lãng quên. Đó là những thành tựu nghiên cứu khoa học bị các trường đại học và viện nghiên cứu cất xó niêm phong. Nói dễ hiểu, đó là những công nghệ đã được cấp bằng sáng chế của Trung Quốc nhưng chưa bao giờ được thương mại hóa tung ra thị trường. Cuối cùng, hắn chốt hạ được một dự án tiểu hắc mạch, một giống lúa mì lai. Hắn gom góp toàn bộ số vốn 20 vạn tệ, tương đương khoảng 700 triệu Việt Nam đồng, dốc cạn vào dự án này, thành công giành được quyền sử dụng bằng sáng chế giống lúa mì đó. Nửa năm sau, giống lúa mì lai quý giá này đã đến kỳ thu hoạch. Giá trị độc đáo của nó nhanh chóng được thị trường toàn quốc công nhận, mang lại khoản lợi nhuận ròng vượt mức 2 triệu nhân dân tệ, tương đương khoảng 7 tỷ Việt Nam đồng. Vụ làm ăn này giúp Viên Bảo Cảnh gom về mũ vàng đầu tiên trong cuộc đời. 2 triệu nhân dân tệ, con số này vào thập niên 90 quả thực là một gia tài khổng lồ, không hề tầm thường chút nào. Nhưng Viên Bảo Cảnh không hề thỏa mãn với chừng đó, sâu thẳm bên trong hắn là những dạ tâm lớn hơn rất nhiều. Bấy giờ, Trung Quốc đang trong thời kỳ kinh tế phát triển với tốc độ phi mã. Viên Bảo Cảnh liền phóng tầm mắt sang thị trường vốn.
Hắn bắt đầu đi thâu tóm những doanh nghiệp sắp sửa phá sản, từ đó giành lấy quyền kiểm soát một số xưởng dược phẩm có tiếng. Dùng chính những xưởng dược này làm đòn bẩy tài chính, hắn tiếp tục gọi vốn và thâu tóm với quy mô khủng khiếp hơn nữa. Trên thực tế, những chiêu trò thao túng này rủi ro cực kỳ cao, lỡ xảy chân một cái là tán gia bại sản. Nhưng Viên Bảo Cảnh lại cực thắng. Khối tài sản của tập đoàn thực nghiệm Tiến Hạo tăng vọt lên tận mây xanh. Đến năm 1996, tổng tài sản của hắn đã chạm mốc 3 tỷ nhân dân tệ, khoảng hơn 10.000 tỷ Việt Nam đồng, nắm trong tay hơn 60 công ty con. Bản đồ đế chế thương mại của Viên Bảo Cảnh đã chính thức thành hình. Danh tiếng của hắn bắt đầu vang dội khắp cả nước. Những danh xưng mỹ miều như vua thâu tóm, kỳ tài thương mại hay Lý Gia Thành phương Bắc cũng từ đó mà gắn liền với hắn. Năm 30 tuổi, Viên Bảo Cảnh quyên góp 10 triệu nhân dân tệ, khoảng 35 tỷ Việt Nam đồng để thiết lập quỹ học bổng Tiến Hạo tại các trường đại học trên toàn quốc. Đây cũng là một trong những dự án học bổng có số tiền tài trợ lớn nhất từ một doanh nghiệp trong nước dành cho các trường đại học nội địa thời bấy giờ. Năm 32 tuổi, Viên Bảo Cảnh đoạt giải thưởng nhà sáng tạo trẻ thế giới và hắn cũng là người Trung Quốc đầu tiên nhận được giải thưởng vinh dự này. Cùng lúc đó, cuộc sống hôn nhân của Viên Bảo Cảnh cũng có biến động. Sau khi ly hôn với người vợ Tào Khang vào năm 1999, hắn đã vô cùng phô trương rước về dinh một nữ giáo sư của Đại học Dân tộc Trung ương, cô Trác Mã, một nghệ sĩ múa nổi tiếng người Tây Tạng. Mặc dù dư luận không lan truyền những lời đồn thổi về việc Viên Bảo Cảnh giàu đổi bạn, sang đổi vợ, nhưng có một điều chắc chắn, Viên Bảo Cảnh giờ đây đã không còn là gã thanh niên vừa mới tốt nghiệp ôm mộng ở lại Bắc Kinh năm nào nữa. Tóm lại, hắn hết bực cưng chiều người vợ thứ hai là Trác Mã. Hắn từng vung tay chi hơn 4 triệu nhân tệ, khoảng 14 tỷ Việt Nam đồng để bao chọn nhà hát Bảo Lợi, một trong những nhà hát danh giá nhất Bắc Kinh, tổ chức buổi diễn cá nhân cho vợ. Sau buổi diễn đó, Trác Mã chọn cách lui về ở ẩn và hạ sinh cho Viên Bảo Cảnh một đứa con vào năm 2002. Đứng trên đỉnh cao danh vọng, Viên Bảo Cảnh vẫn không hề quên người anh em Uông Hưng từng kết giao trên chuyến tàu hỏa năm xưa. Hắn nhiều lần gọi điện xúi giục Uông Hưng lên Bắc Kinh để cùng mình chơi chứng khoán. Được một tỷ phú tỷ đô nhớ tới, trong lòng Uông Hưng đương nhiên là mở cờ trong bụng. Nhưng vào thời điểm đó, cuộc sống của anh ta lại đang tuột dốc không phanh. Sự nghiệp thì chẳng có chút đột phá nào, vầng hào quang của thần thám ngày trước đã sớm lụi tàn. Kinh tế thì eo hẹp túng thiếu. Chẳng những thế, anh ta còn lén lút nuôi tiểu tam bên ngoài, dẫn đến mâu thuẫn gay gắt với vợ. Có thể nói cuộc sống lúc bấy giờ của Uông Hưng là một mớ bỏng bong ngập ngụa trong bế tắc. Chính vì vậy, khi Viên Bảo Cảnh chia nhánh ô liu về phía mình, nhánh ô liu mang ý nghĩa tượng trưng cho lời mời gọi hợp tác cưu mang, thì Uông Hưng đã dứt khoát vứt bỏ công việc cảnh sát gắn bó bao năm, khăn gói lên Bắc Kinh nương nhờ người anh em. Thực chất, kể từ khi biết tin Viên Bảo Cảnh phất lên như diều gặp gió, trong lòng Uông Hưng vẫn luôn nhộn nhạo ngơ ngáy. Thằng nhóc nghèo rớt mồng tơi năm nào rồi đã xưng vương xưng bá một phương. Vậy thì một Uông Hưng đầy kiêu hãnh sao có thể cam tâm chôn vùi thanh xuân làm một gã cảnh sát quèn? Anh ta nhất định phải lên Bắc Kinh lăn lộn để làm nên cơ đồ. Cứ như thế, vận mệnh của Uông Hưng và Viên Bảo Cảnh lại một lần nữa quận xoắn vào nhau. Khi mới đến Bắc Kinh, Uông Hưng dưới sự chỉ điểm của Viên Bảo Cảnh quả thực cũng kiếm được chút tiền từ chứng khoán. Nhưng thị trường chứng khoán vốn biến động khôn lường, vật lộn qua lại một thời gian, Uông Hưng lại trắng tay về với vạch xuất phát. Hết cách, anh ta đành phải vác mặt đi tìm Viên Bảo Cảnh cầu cứu. Viên Bảo Cảnh cũng rất sảng khoái, vung bút điều động Uông Hưng đến công ty của mình ở Thâm Quyến để ngồi vào chiếc ghế giám đốc chi nhánh. Nhưng Uông Hưng có nằm mơ cũng sẽ không bao giờ ngờ được, một ngày nọ, khi Viên Bảo Cảnh triệu hồi anh ta từ Thâm Quyến trở về, lại giao cho anh ta một nhiệm vụ bất khả thi. Tình tiết rợn người này tạm thời chúng ta cứ để đó, lát nữa sẽ lát nhắc lại sau. Mãi cho đến năm 1996, mảng giao dịch hợp đồng tương lai, một công cụ tài chính phái sinh rủi ro cao của Viên Bảo Cảnh lần đầu tiên vấp phải một cú ngã trượt dài. Hắn đã đụng độ với đối thủ cạnh tranh tàn khốc nhất trên thị trường, đó là Lưu Hán. Lưu Hán những năm đầu khởi nghiệp bằng việc mở phòng game, sau này lại chuyển sang thầu công trình xây dựng. Trải qua bao phen lăn lộn, sứt đầu mẻ trán trong giới giang hồ lẫn thương trường, hắn đã leo lên vị trí là một tên trùm bá chủ địa phương. Hắn được mệnh danh là bố già tứ xuyên. Đặc biệt, trong giới chính trị, hắn còn có bản lĩnh thông thiên. Thuật ngữ chỉ khả năng tạo dựng mối quan hệ với các nhân vật cấp cao cực kỳ quyền lực. Chỗ này xin nói thêm một chút, Lưu Hán cuối cùng cũng không thể cười đến phút chót, bởi hắn cũng bị kết án tử hình. Vị đại tỷ phú từng nắm trong tay 40 tỷ nhân dân tệ, khoảng hơn 140.000 tỷ Việt Nam đồng. Một thời ngông cuồng không coi ai ra gì đã hoàn toàn sụp đổ khi nghe tòa tuyên án. Hắn gào khóc thảm thiết, ngã quỵ ngay tại tòa. Vậy rốt cuộc vì sao hắn lại bị tuyên án tử? Nếu bạn muốn nghe câu chuyện về vị tỷ phú 40 tỷ tệ này, hãy để lại bình luận tỷ phú 40 tỷ bên dưới video. Mình sẽ cố gắng sắp xếp lên sóng trong thời gian sớm nhất nhé. Quay trở lại với cuộc đọ sức trên thương trường giữa Viên Bảo Cảnh và Lưu Hán. Vốn dĩ hai con người này, một là tỷ phú số 1 vùng Đông Bắc, một là tỷ phú số 1 đất Tứ Xuyên. Nước giếng không phạm nước sông, nhưng
Mọi người đều biết câu nói thương trường như chiến trường quả thực không hề sai. Trên thương trường, tiền bạc chính là mạng sống của rất nhiều người, thậm chí với một số kẻ, đầu có thể rơi, máu có thể chảy, nhưng thể diện thì tuyệt đối không thể mất. Tiền bạc ở một mức độ nào đó chính là đại diện cho thể diện. Năm 1996, Viên Bảo Cảnh tiến vào thị trường Tứ Xuyên để lướt sóng giao dịch hợp đồng tương lai. Hắn thao túng đẩy giá lúa miến lên tới 2.000 nhân dân tệ trên tấn, khoảng 7 triệu Việt Nam đồng. Giới thương nhân Tứ Xuyên điêu đứng, khốn đốn vô cùng, đành phải chạy đến cầu cứu Lưu Hán. Lưu Hán từ năm 1994 đã xông pha vào Hải Nam để đầu cơ hợp đồng tương lai đậu nành, sắt thép và thu về món lợi nhuận khổng lồ. Khi biết tin Viên Bảo Cảnh dám ngang nhiên đến tận địa bàn của mình, hất đổ bát cơm của đàn em, Lưu Hán cho rằng bản thân bắt buộc phải ra tay. Thế là hắn mang theo nguồn vốn khổng lồ quay về Tứ Xuyên, chuẩn bị nghênh chiến với một trận ra trò với Viên Bảo Cảnh trên thị trường phái sinh này. Ngay ngày đầu tiên Lưu Hán mở vị thế, nên là bắt đầu tham gia giao dịch. Phó tổng giám đốc của một công ty chứng khoán đã dẫn theo Viên Bảo Cảnh đến tận văn phòng của Lưu Hán, vì phó tổng này nói với Lưu Hán rằng đợt sóng thị trường này là do Viên Bảo Cảnh tạo ra. Hy vọng Lưu Hán đừng đối đầu, mà hãy bắt tay hợp tác cùng với Viên Bảo Cảnh để đẩy giá lên cao. Đồng thời, Viên Bảo Cảnh hứa hẹn sẽ nhường cho Lưu Hán 5 vạn hợp đồng, tương đương 50 triệu nhân dân tệ, khoảng hơn 170 tỷ Việt Nam đồng. Nhưng Lưu Hán chẳng thèm nể nang. Đối với Lưu Hán lúc bấy giờ, hắn không thiếu tiền, vài chục triệu tệ chỉ là chuyện vặt vãnh, thể diện mới là chuyện lớn. Vì vậy, Lưu Hán dứt khoát cự tuyệt Viên Bảo Cảnh. Hắn còn tỏ ra cực kỳ cứng rắn, thẳng thừng cảnh báo Viên Bảo Cảnh: nếu muốn bớt lỗ thì mau mau bình thương rồi cút đi. Đây là thuật ngữ chính khoán, chỉ việc chốt sổ, đóng vị thế giao dịch để cắt lỗ. Lưu Hán tuyên bố giá giao ngay ngoài thị trường mới có 1.300 tệ trên tấn. Các người đẩy khống lên 2.000 tệ trên tấn, chắc chắn đường cùng là cái chết. Hiện tại chúng tôi đã khẩn cấp điều động hàng hóa từ khắp cả nước về rồi. Vài ngày sau, Lưu Hán bắt đầu xả hàng trên thị trường. Đi vài lệnh giao dịch đã lập tức đập nát, giá lúa miến xuống tận đáy. Cuối cùng, Viên Bảo Cảnh buộc phải cắt lỗ và tháo chạy. Trận chiến này, Viên Bảo Cảnh thua đau đớn, bốc hơi ròng rã. 90 triệu nhân dân tệ, khoảng 310 tỷ Việt Nam đồng, trong khi Lưu Hán nhẹ nhàng đút túi 20 triệu nhân dân tệ, khoảng 70 tỷ Việt Nam đồng. Viên Bảo Cảnh trước nay đánh đâu thắng đó, chưa bao giờ nếm mùi thua thiệt, không ngờ lại vấp ngã ê chề ngay tại Tứ Xuyên dưới tay Lưu Hán. Dù 90 triệu tệ không hề nhỏ, nhưng với khối tài sản hàng chục tỷ tệ khi đó, số tiền này chẳng thấm vào đâu. Cái khiến Viên Bảo Cảnh cay cú nhất chính là việc bị chà đạp thể diện. Cùng lúc đó, mấy tên thuộc hạ dưới trướng Viên Bảo Cảnh cũng vô cùng hậm hực, liên tục khích bác, xúi giục hắn phải xử Lưu Hán. Và thế là để dẹp bỏ kẻ ngáng đường, Viên Bảo Cảnh quyết định bỏ tiền mua mạng người. Về lại quê nhà Liêu Dương, vùng Đông Bắc, Viên Bảo Cảnh lại tìm đến đại ca xã hội đen khét tiếng tại địa phương là Dương Trung Học. Sau cuộc thỏa thuận ngầm đen tối, tháng 9 năm 1996, Dương Trung Học sai hai tên đàn em thân tín là Lý Hải Dương và Tôn Lập đến Thành Đô, Tứ Xuyên để lùng sục Lưu Hán. Ba gã Đông Bắc chân ướt chân ráo đến một nơi hoàn toàn xa lạ, mất dòng dã vài tháng trời mới mò ra được tung tích của Lưu Hán. 9 giờ tối, ngày 1 tháng 2 năm 1997, khi chiếc xe của Lưu Hán vừa đỗ xịch trước cửa một khách sạn, Lý Hải Dương đã lao thẳng tới, lã liên tiếp 2 phát đạn vào người ngồi trong xe. Nhưng đến ngày hôm sau chúng mới ngã ngửa. Người bị bắn chết không phải là Lưu Hán mà là vệ sĩ của hắn. Vụ án mạng này không lâu sau đã bị cảnh sát triệt phá. Dương Trung Học bị kết án tử hoãn, nghĩa là tử hình hoãn thi hành án, một chế định của luật Trung Quốc. Nếu trong 2 năm hoãn không cố ý phạm tội mới thì sẽ được giảm xuống trung thân. Lý Hải Dương bị kết án tù trung thân. Trong quá trình tuyên án, bọn chúng cam tâm tình nguyện là kẻ chết thay, một mực cắn răng khẳng định đây là hành vi tự phát, tuyệt nhiên không khai ra kẻ chủ mưu đứng sau. Viên Bảo Cảnh coi như thoát được một kiếp nạn. Thế nhưng Viên Bảo Cảnh không hề biết quay đầu là bờ. Lưu Hán chưa chết, tâm bệnh của hắn vĩnh viễn không thể cởi bỏ. Hắn lập tức bắt tay vào kế hoạch mua mạng giết người lần thứ hai. Nghĩ đi nghĩ lại, ứng cử viên sáng giá nhất cho phi vụ này không ai khác chính là người anh em Uông Hưng của hắn. Thế là Viên Bảo Cảnh nhấc máy gọi một cuộc điện thoại, lệnh cho Uông Hưng tức tốc từ Thâm Quyến bay về Thành Đô, rồi tuôn sạch toàn bộ kế hoạch cho anh ta nghe. Đây chính là cái nhiệm vụ bất khả thi mà chúng ta đã nhắc đến ở phần trước. Viên Bảo Cảnh muốn Uông Hưng đi lấy mạng Lưu Hán. Uông Hưng đương nhiên không phải là kẻ ngốc, anh ta thừa biết Lưu Hán là nhân vật khét tiếng cỡ nào. Đến đoạn này, có người cho rằng Uông Hưng đã chủ động muốn giúp Viên Bảo Cảnh để dọn dẹp rắc rối, thể hiện lòng trung thành. Nhưng cũng có luồng ý kiến khác cho rằng Uông Hưng thực chất chẳng hề muốn nhúng chàm vào việc phi pháp luật, chỉ là đâm lao thì phải theo lao, cắn răng mà làm. Nhưng dù là trường hợp nào đi chăng nữa, Uông Hưng đến Tứ Xuyên nằm vùng ròng rã cả tuần trời mà ngay cả cái bóng của Lưu Hán cũng chẳng thấy đâu. Có lẽ sau vụ ám sát một lần trước, Lưu Hán đã sớm trốn biệt tăm. Cứ chờ đợi mòn mỏi như thế này cũng không phải là cách.
Viên Bảo Cảnh đành bảo Uông Hưng cứ tạm quay về Bắc Kinh đợi sóng yên biển lặng rồi tính tiếp. Chuyện này tạm thời bị gác lại, Lưu Hán coi như nhặt lại được một cái mạng từ cõi chết. Phi vụ đổ bể, Uông Hưng xám xịt quay về Bắc Kinh. Thực ra từ cái dạo Viên Bảo Cảnh đẩy anh ta đi thâm quyến, trong lòng Uông Hưng đã chất chứa sự bất mãn. Anh ta luôn ôm ảo tưởng rằng bản thân phải được trọng dụng. Thế nhưng đối với một kẻ không có chút chiến công nào trong tay, nếu chỉ dựa vào cái danh anh em chí cốt thì quả thực chẳng có chút sức nặng nào. Lần này Viên Bảo Cảnh lại ném Uông Hưng đến một xưởng dược nhỏ ở khu Hoài Nhu, Bắc Kinh để làm phó giám đốc. Một cái ghế cũng được mà không cũng chẳng sao như vậy, khiến Uông Hưng cảm thấy vô cùng bẽ mặt. Anh ta thừa hiểu bản thân đã rất khó có cơ hội để được Viên Bảo Cảnh trọng dụng nữa. Thêm vào đó, thói quen bao năm lăn lộn làm cảnh sát hình sự đã hun đúc cho Uông Hưng một bản tính cương liệt, nóng nảy. Anh ta rất kém trong việc đối nhân xử thế, suốt ngày xảy ra xích mích, cãi vã với đồng nghiệp xung quanh. Trong khi đó, Viên Bảo Cảnh lại chẳng muốn đứng ra bênh vực hay bảo vệ anh ta. Nỗi uất hận trong lòng Uông Hưng cứ thế ngày một phình to. Mùa thu năm 1997, Uông Hưng tức tối ôm cục tức áo rời khỏi công ty của Viên Bảo Cảnh. Anh ta mang theo chút tiền tiết kiệm còm cõi quay về quê nhà mở một quán trà nhỏ. Thế nhưng loay hoay vật lộn suốt 5-6 năm trời, việc làm ăn đẹp chẳng kiếm trác được bao nhiêu, đến mức một chiếc xe hơi cũng không mua nổi. Lúc này, bước sang tuổi trung niên, Uông Hưng bắt đầu sinh thói oán trời trách đất. Đặc biệt là mỗi khi nhớ lại năm xưa, bản thân đã dứt khoát vứt bỏ bát cơm sắt ở sở cảnh sát để chạy đến nương nhờ Viên Bảo Cảnh. Vậy mà tên tỷ phú tỷ đô Viên Bảo Cảnh đó lại chưa từng cho anh ta nếm được một chút bật ngọt thực sự nào. Càng nghĩ, anh ta càng thấy bất công. Từ năm 1998 đến năm 2001, anh ta liên tục buông lời đe dọa tống tiền Viên Bảo Cảnh, bắt gã phải bồi thường cho mình. Bằng không, anh ta sẽ phanh phui toàn bộ bí mật về phi vụ đâm thuê chém mướn năm xưa ra ánh sáng. Có một thời gian, quanh khu vực nhà Viên Bảo Cảnh liên tục lảng vảng những gã mặt mũi lạ hoắc mang đậm chất giọng vùng Đông Bắc. Không chỉ vậy, gã còn liên tục nhận được những cú điện thoại nặc danh dọa nạt, nếu không xì tiền ra, cả nhà gã sẽ bị diệt môn. Viên Bảo Cảnh thừa hiểu Uông Hưng lần này không phải là dọa xuông, anh ta thực sự muốn chơi sát ván rồi. Đối mặt với những lời đe dọa sặc mùi máu, Viên Bảo Cảnh hoàn toàn không thể báo cảnh sát. Uông Hưng biết quá nhiều góc khuất bí mật của gã, và cái phi vụ thuê sát thủ đi giết Lưu Hán tuyệt đối không thể để lộ ra ngoài. Vì vậy, Uông Hưng bắt buộc phải chết, nếu không toàn bộ cơ đồ và cuộc đời của Viên Bảo Cảnh sẽ tan thành mây khói. Vào thời điểm này, Viên Bảo Cảnh đã không còn niềm tin vào bất kỳ kẻ ngoại đạo nào nữa. Gã gọi người anh trai thứ hai của mình là Viên Bảo Kỳ đến, ném ra 30 vạn nhân dân tệ, tương đương khoảng hơn 1 tỷ Việt Nam đồng, và lạnh lùng hạ lệnh phải tiễn Uông Hưng xuống suối vàng. Sau khi ôm tiền quay về Lương Liêu, Viên Bảo Kỳ lập tức tìm đến hai người anh em họ là Viên Bảo Sâm và Viên Bảo Phúc để bàn mưu tính kế giết người. Một đêm khuya đầu năm 2001, chuông cửa nhà Uông Hưng đột nhiên đổ dồn từ bên ngoài. Tiếng một kẻ nào đó gào lên đầy sát khí: "Uông Hưng, mày xuống đây cho tao!" Sau sự việc này, tiếng chuông cửa giữa đêm, Uông Hưng linh cảm được rằng kẻ thù đã đến tìm tận cửa. Anh ta lập tức trốn về nhà một người họ hàng xa ở vùng nông thôn. 2 tháng sau, Uông Hưng cảm thấy sóng yên biển lặng, chắc mẩm mọi chuyện đã êm xuôi. Khoảng hơn 6 giờ tối ngày 15 tháng 11 năm 2001, bầu trời phương Bắc đã tối mịt. Uông Hưng đang đi dạo bên vệ đường, vừa đi vừa nghe điện thoại trong trạng thái hoàn toàn không chút phòng bị. Đột nhiên, một bóng đen từ phía sau lao vút tới, vung dao đâm chém anh ta điên cuồng. Uông Hưng vừa bỏ chạy trối chết vừa gào thét kêu cứu. May mắn thay, đúng lúc đó có một chiếc taxi chạy qua, tài xế đã kịp thời đưa anh ta vào bệnh viện. Uông Hưng bị thương không hề nhẹ, gan xuất huyết, ruột già đều lòi cả ra ngoài. Khi đến bệnh viện, anh ta đã rơi vào trạng thái sốc mất máu. May mắn là nhờ được cấp cứu kịp thời, Uông Hưng đã giữ lại được một cái mạng. Sau khi loại trừ mọi khả năng, Uông Hưng anh thép khẳng định chắc chắn là Viên Bảo Cảnh đã thuê sát thủ đến lấy mạng mình. Hơn nữa, rõ ràng là chúng muốn dồn anh ta vào chỗ chết. Uông Hưng hiểu rằng bản thân đã không còn đường lùi. Trận chiến giữa anh ta và Viên Bảo Cảnh giờ đây thì có thể là cá chết lưới rách, một sống hai chết. Ngày 23 tháng 8 năm 2002, Uông Hưng ngang nhiên bước vào cục công an viết đơn tố cáo Viên Bảo Cảnh, trong đó bao gồm tất cả những góc khuất mà anh ta nắm rõ, từ việc biển thủ 1,6 tỷ nhân dân tệ công quỹ tương đương khoảng 5.600 tỷ Việt Nam đồng, cho đến việc giật dây Dương Trung Học đến Tứ Xuyên nổ súng ám sát Lưu Hán trong phi vụ đâm thuê chém mướn năm xưa, vân vân. Ở phía bên kia chiến tuyến, Viên Bảo Cảnh cũng ý thức được rằng bắt buộc phải trừ khử Uông Hưng ngay lập tức, bằng không hậu họa sẽ vô cùng khôn lường. Vào khoảng 11 giờ 30 phút đêm ngày 4 tháng 10 năm 2003, Uông Hưng đánh mặt trượt xong lái xe về nhà. Vừa đỗ xe xong, anh ta lững thững bước về phía cửa tòa nhà. Khoảnh khắc ngón tay Uông Hưng vừa ấn vào chuông cửa, một gã sát thủ nấp sẵn trong bóng tối đã nâng khẩu súng săn lòng đôi lên, chĩa thẳng vào Uông Hưng và lạnh lùng xiết cò. Đoàng!
Theo tiếng súng chát chúa, Uông Hưng ngã gục trong vũng máu. Người phụ nữ hốt hoảng mở cửa chạy ra, tên là Phó Tiểu Xuân. Cô ta chính là Tiểu Tam mà Uông Hưng đã bao nuôi năm xưa. Kể từ khi Uông Hưng từ Bắc Kinh trở về, hai người vẫn luôn chung sống với nhau. Nhìn thấy Uông Hưng nằm gục trên mặt đất, toàn thân đẫm máu, Phó Tiểu Xuân suy sụp, gào khóc thảm thiết. Hơn 10 phút sau, cảnh sát và xe cứu thương chạy đến hiện trường. Uông Hưng được tuyên bố đã tử vong ngay tại chỗ. Vụ án, một cựu đội trưởng đội cảnh sát hình sự đã bị bắn chết ngay dưới chân nhà mình, đã lập tức gây chấn động và thu hút được sự chú ý cao độ của cơ quan công an. Để phá án, Sở Công an tỉnh Liêu Ninh đã điều động một lượng lớn lực lượng tinh nhuệ để thành lập ban chuyên án. Thông qua việc rà soát lại toàn bộ lịch sử sinh hoạt, các mối quan hệ ân oán và mâu thuẫn của Uông Hưng sau khi từ chức, cảnh sát rất nhanh đã khóa chặt mục tiêu vào 4 anh em nhà họ Viên: Viên Bảo Cảnh, Viên Bảo Kỳ, Viên Bảo Sâm và Viên Bảo Phúc. Đúng 50 ngày sau khi vụ án xảy ra, ngày 24 tháng 11 năm 2003, cảnh sát đã tóm gọn toàn bộ nhóm nghi phạm này. Trải qua nhiều ngày thẩm vấn cường độ cao, phòng tuyến tâm lý của Viên Bảo Phúc là nơi đầu tiên sụp đổ. Hắn ta cúi đầu khai nhận toàn bộ sự thật về tội ác. Ngày 9 tháng 9 năm 2004, căn cứ theo luật hình sự nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, Tòa án Nhân dân Trung cấp thành phố Liêu Dương đã ra phán quyết lấy tội danh cố ý giết người, tuyên phạt bản án cao nhất đi gặp Diêm Vương đối với Viên Bảo Cảnh, Viên Bảo Kỳ và Viên Bảo Sâm, đồng thời tước quyền chính trị vĩnh viễn. Đây là hình phạt tước bỏ quyền bầu cử, ứng cử và đảm nhiệm chức vụ nhà nước. Viên Bảo Phúc cũng vì tội cố ý giết người mà bị tuyên án đi gặp Diêm Vương nhưng hoãn thi hành án 2 năm. Đây là một chế định đặc thù của luật Trung Quốc. Nếu trong 2 năm hoãn mà không cố ý phạm tội mới thì án sẽ được giảm xuống trung thân và tước quyền chính trị vĩnh viễn. Sau khi tòa tuyên án sơ thẩm, cả 4 bị cáo đều đệ đơn kháng cáo. Thế nhưng trong mắt công chúng lúc bấy giờ, vụ án đâm thuê chấm mướn rúng động này dường như đã khép lại với một dấu chấm tròn trĩnh. Tuy nhiên, những diễn biến tiếp theo lại nằm ngoài sức tưởng tượng của tất cả mọi người. Trong quá trình diễn ra sơ thẩm, Trác Mã, vợ của Viên Bảo Cảnh, đã vô cùng cao ngạo tổ chức liên tiếp vài cuộc họp báo. Bà ta thậm chí còn thuê hẳn xe buýt chở phóng viên từ khắp mọi miền đất nước để tựu về Liêu Dương. Trong các cuộc họp báo này, Trác Mã đã tung ra không ít tài liệu mang tính chất cố gắng chứng minh rằng đang có một thế lực quyền lực mờ ám nhúng tay can thiệp vào vụ án của Viên Bảo Cảnh. Cùng lúc đó, luật sư của Viên Bảo Cảnh cũng tiết lộ với công chúng rằng sau khi bị bắt, Viên Bảo Cảnh đã chủ động đứng ra vạch trần tội ác của một quan chức tham nhũng đang tại vị. Hành động này được xem là đái tội lập công, có nghĩa là mang tội nhưng lập công chuộc tội. Một tình tiết có thể được xem xét giảm nhẹ hình phạt. Mục đích của Trác Mã rất đơn giản, bà ta muốn mượn sức ép của dư luận thổi bùng sự việc lên để làm bàn đạp cứu lấy mạng sống của Viên Bảo Cảnh. Vì để giữ lại cái mạng cho chồng, Trác Mã có thể nói là đã điên cuồng chạy vạy gõ cửa cầu cứu khắp mọi nơi. Thế nhưng những cái gọi là mối quan hệ này trên thực tế phần lớn đều là các băng đảng lừa đảo. Bây giờ cả xã hội đều biết chuyện Trác Mã vì muốn cứu mạng Viên Bảo Cảnh mà sẵn sàng đánh đổi bằng mọi giá. Thế nên giang hồ tứ xứ thi nhau tự tiến cử. Còn Trác Mã trong lúc nóng vội muốn nhanh chóng đạt được mục đích cũng đã đánh mất sự điềm tĩnh và phán đoán thường ngày, để rồi hết lần này đến lần khác sập bẫy bọn lừa đảo. Khi đó Trác Mã nghe bạn bè rỉ tai rằng có một nhân vật tên là Lý Trường Quý để lo liệu được chuyện thầy trời. Gã Lý Trường Quý này lại tỏ ra bí ẩn, viện cớ bản thân không tiện ra mặt nên đã giới thiệu một tay cò mồi khác tên là Vương Truyền Tường cho Trác Mã. Kết quả là mấy kẻ này tung hứng qua lại lừa của Trác Mã tổng cộng 1.200 vạn nhân dân tệ, tương đương khoảng 40 tỷ Việt Nam đồng. Về sau, khi cảnh sát vào cuộc điều tra mới vỡ lẽ Lý Trường Quý thực chất là một gã nông dân chân lấm tay bùn, còn Vương Truyền Tường là một lão già nhỏ phó, cao chưa tới 1m7, thậm chí ăn nói còn lắp bắp không rõ chữ. Các cán bộ điều tra lúc đó vô cùng hoang mang. Một người phụ nữ như Trác Mã từng trải qua biết bao sóng gió thương trường, duyệt người vô số, cứ sao lại dễ dàng để mấy kẻ này qua mặt đến vậy. Nhưng cũng có thể tưởng tượng được Trác Mã lúc bấy giờ vì cứu chồng mà lòng dạ rối bời, sớm đã mất đi lý trí. Bà ta rơi vào trạng thái có bệnh thì vái tứ phương, chỉ cần có tia hy vọng cứu được Viên Bảo Cảnh, dù là nhỏ nho nhất, bà ta cũng tuyệt đối không từ bỏ. Và chẳng bao lâu sau, vụ án lại xuất hiện một bước ngoặt khiến tất cả mọi người phải ngã ngửa. Ngày 14 tháng 10 năm 2005, đáng nhẽ ra đây là ngày thi hành án đối với mấy anh em nhà họ Viên. Thế nhưng tiếng súng đã không vang lên, ngược lại, cơ quan tư pháp lại phát đi thông báo khẩn cấp tạm hoãn thi hành bản án cao nhất. Quyết định này nghe qua hệt như màn đao hạ lưu nhân thường thấy trên phim ảnh vậy. Ngay sau đó, những tin tức rò rỉ từ bên trong nhà giam đã làm chấn động toàn quốc. Viên Bảo Cảnh thông qua hai nhân vật trung gian là luật sư và vợ mình đã tung ra hai tin tức gây rúng động bên ngoài. Đầu tiên, hắn làm đơn tố giác một quan chức cấp cao của nhà nước tầm cỡ cấp tỉnh, bộ có dính líu đến thế lực ngầm. Nhưng điều thu hút sự chú ý hơn cả đó là Viên Bảo Cảnh đã mượn tay luật sư chắp bút viết một bản cam kết hiến tặng dài tới 3 trang giấy. Trong bản cam kết,
Hắn nêu rõ bản thân đang nắm giữ 40% cổ phần tại một mỏ dầu trên hòn đảo ở Indonesia. Tính theo giá dầu lúc bấy giờ, khối tài sản cổ phần mà Viên Bảo Cảnh nắm giữ có giá trị ước tính vượt quá 495 tỷ nhân dân tệ, khoảng hơn 1.700 tỷ Việt Nam đồng. Và hắn tuyên bố tự nguyện hiến tặng toàn bộ khối tài sản khổng lồ này cho quốc gia vô điều kiện. Ngày 14 tháng 10, ngay sau khi kết thúc cuộc gặp với Viên Bảo Cảnh, Trác Mã tức tốc trở về Bắc Kinh để bắt tay vào việc thực hiện thủ tục hiến tặng ngay lập tức. Ngày 15 tháng 10, chủ nhiệm văn phòng của một bộ thuộc chính phủ đã đứng ra tiếp Trác Mã. Sau khi bày tỏ sẵn sàng đại diện quốc gia tiếp nhận khoản quyên góp, vị này liên tục gặng hỏi Trác Mã xem gia đình có yêu cầu hay nguyện vọng gì không. Trác Mã quả quyết, ngoài việc tiếp nhận khoản hiến tặng này, gia đình không hề có bất kỳ đòi hỏi nào khác. Trác Mã cũng công khai tuyên bố với giới truyền thông rằng mục đích hiến tặng của Viên Bảo Cảnh là vì sự an toàn năng lượng của quốc gia, đó là di nguyện lớn nhất của ông ta. Thế nhưng bất kỳ ai am hiểu pháp luật đều thừa biết rằng nước đi này của Viên Bảo Cảnh thực chất là một nước cờ đái tội lập công, mang tội nhưng lập công chuộc tội, mang tính chất cực kỳ trọng đại, hoàn toàn có cơ sở để được xem xét giảm án. Nếu thuận buồm xuôi gió, đây chính là một cơ hội cuối cùng để Viên Bảo Cảnh giữ lại cái mạng quèn của mình. Và thế là tin tức chấn động này lan truyền với tốc độ chóng mặt trên khắp các mặt báo trong nước. Thậm chí người dân còn đinh ninh rằng quả này Viên Bảo Cảnh chắc chắn đã lấy được kim bài miễn tử rồi. Vài tháng sau, ngày phán quyết cuối cùng đã điểm. Sáng ngày 17 tháng 3 năm 2006, Tòa án Nhân dân Trung cấp thành phố Liêu Dương, tỉnh Liêu Ninh đã mở phiên tòa xét xử công khai và quyết định giữ nguyên y án sơ thẩm vụ án Viên Bảo Cảnh cố ý tước đoạt mạng người. Sau khi được tòa án xét xử công khai đã đi đến kết luận, bản án ban đầu định tội và định khung hình phạt là hoàn toàn chính xác, mức án hoàn toàn thích đáng, hình tự xét xử hợp pháp, trung thẩm không chấp nhận kháng cáo, duy trì y án sơ thẩm. Lúc bấy giờ, qua màn ảnh nhỏ và trên các mặt báo, người dân đều chứng kiến một khung cảnh thế này. Viên Bảo Cảnh khoác trên mình một bộ đồ thể thao màu trắng, trên cổ quàng một dải khăn hada trắng muốt. Khăn hada là một loại khăn lụa thiêng liêng của người Tây Tạng và Mông Cổ, tượng trưng cho sự tôn kính, thuần khiết và những lời chúc tốt đẹp nhất. Đó chính là lời chúc bình an mà người vợ Trác Mã gửi gắm cho hắn. Thế nhưng khi vị thẩm phán lạnh lùng tuyên bố lập tức áp giải Viên Bảo Cảnh, Viên Bảo Kỳ và Viên Bảo Sâm ra pháp trường, khi bị thi hành án tử hình bằng cách tiêm thuốc độc, Viên Bảo Cảnh đã gào thét thảm thiết: "Tôi không giết người, tôi không phục, tôi muốn tố cáo." Thế nhưng ván đã đóng thuyền, mọi kết cục đều đã được định đoạt. Đến đây, trên mạng xã hội Trung Quốc còn râm ran lưu truyền một phiên bản khác của câu chuyện, đó là Viên Bảo Cảnh thực chất chưa đến mức phải nhận án tử. Bây giờ, chuyện Uông Hưng liên tục tống tiền, đe dọa Viên Bảo Cảnh đã đến tai người anh trai Viên Bảo Kỳ và em họ Viên Bảo Sâm. Cảm thấy quá chướng tai gai mắt, bọn họ quyết định tự mình xử đẹp Uông Hưng. Vào thời điểm đó, Viên Bảo Cảnh đang ở Hồng Kông, người anh trai gọi điện thoại sang báo cáo tình hình. Viên Bảo Cảnh chỉ buông thõng một câu: "Được rồi, anh cẩn thận một chút." Rốt cuộc, chỉ vì đúng một câu nói hững hờ này, Viên Bảo Cảnh cũng bị kéo vào chỗ chết và lệnh án đi gặp Diêm Vương. Vào tháng 10 năm 2003, người em họ Viên Bảo Sâm nổ súng bắn chết Uông Hưng. Sau đó, sự việc bại lộ, nhóm người của Viên Bảo Cảnh lần lượt sa lưới. Theo lẽ thường mà nói, tội của Viên Bảo Cảnh không đáng phải đền mạng, bởi lẽ hắn không hề đưa ra chỉ thị rõ ràng, không được trực tiếp ra lệnh cho anh trai đi giết người, mà chỉ để lại một câu: "Được rồi, anh cẩn thận một chút." Kẻ chủ mưu vạch ra toàn bộ kế hoạch thực chất phải là người anh trai của hắn. Thế nhưng kết cục cuối cùng là cả Viên Bảo Cảnh cùng anh trai và em họ đều bị tuyên bản án cao nhất. Thực chất, ẩn sau bản án tàn khốc này chính là bàn tay thao túng của Lưu Hán, gã tỷ phú số 1 Tứ Xuyên mà chúng ta đã nhắc đến ở phần trước. Hắn đã lợi dụng mạng lưới quan hệ ngầm của mình để giật dây. Nhiều người đồn đoán rằng ô dù chống lưng cho Lưu Hán lúc bấy giờ cực kỳ quyền lực, bằng những mối quan hệ thông thiên, hắn đã ép Viên Bảo Cảnh phải chịu chung số phận lên đoạn đầu đài. Sau khi đối thủ cũng không đợi trời chung bỏ mạng, Lưu Hán dĩ nhiên vô cùng đắc ý hả hê. Vậy rốt cuộc phiên bản nào mới là chân tướng sự thật? Điều này có lẽ xin nhường lại cho các bạn tự đưa ra phán đoán của riêng mình. Tuy nhiên, Lưu Hán ở thời kỳ đỉnh cao từng ôm trọn khối tài sản lên tới 40 tỷ nhân dân tệ, tương đương khoảng 140.000 tỷ Việt Nam đồng. Thậm chí còn vướng vào tin đồn tình ái với hơn 10 nữ ngôi sao giải trí. Nhưng đến năm 2015, chính gã ác bá này cũng đã bị tuyên án tử hình. Nếu các bạn muốn nghe câu chuyện về Lưu Hán, đừng ngần ngại để lại bình luận tỷ phú 40 tỷ ở bên dưới video. Mình sẽ tiếp tục đào sâu những bí mật kinh hoàng đằng sau và cố gắng lên sóng tập này trong thời gian sớm nhất nhé. Cuối cùng, vào lúc 8 giờ 20 phút sáng ngày 17 tháng 3 năm 2006, ba anh em nhà Viên Bảo Cảnh bị cảnh sát áp giải ra pháp trường. Năm đó, Viên Bảo Cảnh vừa tròn 40 tuổi. Trong cuộc đời ngắn ngủi của mình, hắn đã kiến tạo lên vô số những kỳ tích vang dội, từ hai bàn tay trắng gây dựng lên khối tài sản 3,7 tỷ nhân dân tệ, khoảng gần 13.000 tỷ Việt Nam đồng, thâu tóm hơn 60 doanh nghiệp dưới trướng. Năm 30 tuổi,
cùng 10 triệu nhân dân tệ, hơn 35 tỷ Việt Nam đồng lập quỹ học bổng Kiến Hạo. 31 tuổi bước lên ngôi vị chủ tịch hội đồng quản trị của công ty niêm yết trẻ nhất. 32 tuổi trở thành người Trung Quốc đầu tiên đoạt giải nhà sáng tạo trẻ thế giới. Ngay cả trong khoảnh khắc cuối cùng của sinh mệnh, hắn cũng vớt vát lại được một cái danh. Viên Bảo Cảnh chính là thương nhân đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc bị thi hành án tử bằng hình thức tiêm thuốc độc. Giờ đây nhìn lại, một kỳ tài thương mại từng hô mưa gọi gió, một tay che trời, cuối cùng lại nhận lấy cái kết cục thê thảm nhường này. Rốt cuộc thì có thể trách ai đây? Vụ án của Viên Bảo Cảnh từng gây chấn động dư luận suốt một thời gian dài, điều khiến người ta bàng hoàng tột độ. Trước hết chính là thân phận tỷ phú đô la của hắn. Vốn dĩ hắn đã xây dựng thành công một hình tượng doanh nhân tích cực, luôn cống hiến cho các hoạt động từ thiện. Nào ngờ ẩn sau lớp vỏ bọc hào nhoáng ấy lại là những phi vụ đâm thuê chém mướn, tước đoạt mạng người đầy tanh tưởi. Mặt khác, việc khối tài sản ngầm lên tới gần 500 tỷ nhân dân tệ, khoảng hơn 1.700.000 tỷ Việt Nam đồng của hắn bị phanh phui vào phút chót cũng khiến cả xã hội phải ngã ngửa. Người ta mới bàng hoàng nhận ra, hóa ra người giàu có thể giàu đến mức điên rồ và vô thực như thế. Tất nhiên, đằng sau những lời bàn tán xôn xao lúc trà dư tự hậu, điều mà chùm tra án và bạn càng phải suy ngẫm sâu sắc hơn chính là nguyên nhân thực sự dẫn đến bi kịch cuộc đời của Viên Bảo Cảnh. Từ việc bỏ tiền ra mua mạng người để trừ khử đối thủ cho đến việc đập cả khối tài sản khổng lồ hòng chuộc lại mạng sống, tất cả đều phơi bày trần trụi nhân sinh quan và giá trị quan lệch lạc của hắn. Hắn dùng tiền để làm việc thiện và cũng dùng tiền để giết người. Với hắn, tiền là tất cả. Đồng tiền quả thực rất quan trọng, nhưng nó tuyệt đối không phải là thước đo duy nhất cho vạn vật trên thế gian này. Và còn một chi tiết khiến chúng ta không khỏi chua xót. Viên Bảo Cảnh và Uông Hưng, một kẻ xuất thân từ trường luật, một người tốt nghiệp trường cảnh sát, bọn họ vốn dĩ là những người đứng gần với cán cân pháp luật nhất, vậy mà lại cố tình biết luật, phạm luật, trượt dài trên con đường tội ác. Đây chính là hồi chuông cảnh tỉnh đánh thép nhất dành cho mỗi người chúng ta. Hãy luôn giữ cho mình một cái đầu lạnh, kiên quyết, khước từ mọi cám dỗ. Tuyệt đối đừng bao giờ ảo tưởng bản thân có thể đứng trên pháp luật, và hãy tìm kiếm những ý nghĩa cũng như hạnh phúc đích thực của cuộc đời. Và hồ sơ dự án ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Các bạn có suy nghĩ gì về diễn biến và những nhân vật trong dự án này không? Đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chia sẻ góc nhìn của bạn nhé. Và những ai muốn nghe câu chuyện về gã trùm Lưu Hán, nhớ để lại bình luận. Tỷ phú 40 tỷ, mình sẽ dựa trên sự quan tâm của mọi người để nhanh chóng sắp xếp lên sóng. Cuối cùng, nếu bạn đam mê những câu chuyện án mạng có thật ly kỳ và rùng rợn, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh và bật quả chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ tập nào của chùm tra án nhé. Rất mong các bạn sẽ giúp mình một tay bằng cách nhấn like và chia sẻ video này. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực lớn nhất để mình tiếp tục làm ra những video chất lượng hơn nữa. Nơi đây là chùm tra án. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những kỳ án tiếp theo. Bye bye.